Nepal là một quốc gia ở Nam Á, láng giềng với Ấn Độ, với điểm thu hút chính là đỉnh Everest và dãy Himalaya kỳ vĩ. Trong video này, hãy cùng mình đến Pokhara, cửa ngõ trekking nổi tiếng nhất Nepal, thăm thú những thắng cảnh cùng những món ăn khá độc đáo. Cái này giống hạt yến mạch. Nó đúng hơi đậm cộm thật như kiểu anh chủ bảo. Nào, cùng mình lên đường thôi. Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang ở trên tuyến buýt để đi tới Pokhara của Nepal. Chuyến buýt này theo dự kiến sẽ khởi hành từ lúc 7 giờ tối và có mặt tại Pokhara lúc 8 giờ sáng ngày mai. Tuy nhiên thì bây giờ đã là 7 rưỡi rồi mà xe vẫn chưa chạy. Vé xe buýt này mình mua ngay ở biên giới do người ta mời chào. Giá vé là 1.400 rupee, tức là khoảng 280.000 một người. Lúc đến thì mấy anh Tây đi luôn chuyến 2 giờ chiều, còn mình thì chơi ở Lumbini nữa nên là mình chọn cái chuyến 7 giờ tối này. Anh bán vé có nói là xe buổi trưa không tốt bằng xe này. Trước đó khi đi về từ Lumbini, bọn mình cũng kịp ghé qua một cửa hàng để mua hộp cơm này và vội mang về. Ở Nepal thì họ cho vào hộp bằng nhôm mỏng rất vệ sinh luôn nhé. Cơm rang khá là ngon. Có điều mình cứ thắc mắc mãi là tại sao quãng đường chỉ có hơn 170 km thôi mà cần đi từ 7 giờ tối đến tận 8 giờ sáng ngày hôm sau. Cuối cùng thì xe cũng đã chạy. Lúc thực tế đi đường thì mới phát hiện ra là đường ở đây rất quanh co, có nhiều đoạn ổ gà, rồi có đoạn thì phải dừng lại, chắc là phải để cho bác Tài nghỉ ngơi. Mình ngủ chập chờn, nhưng mà mỗi khi mà ngó ra thì thấy cảnh vật tối đen, điểm tô bằng những cái ánh sáng le lói trông rất là lung linh. Công nhận là mấy bác lái xe đi được đường này cũng giỏi đấy chứ. Bọn mình tới nơi sớm hơn lịch trình dự kiến, tức là mới có chưa tới 5 giờ sáng. Nếu ai xem video về Lumbini của mình thì sẽ biết là hiện giờ mình không còn một đồng tiền Nepal trong người nào, chỉ còn tiền đô. Bây giờ thì sẽ làm gì đây? Cuối cùng mình thuyết phục được anh lái xe taxi này đưa về khách sạn. Tới nơi thì sẽ đổi tiền và trả anh ý sau. Quốc này là 500 rupee, tức là khoảng gần 100.000. Google Maps. Yes. Tới nơi, khách sạn tất nhiên là chưa mở cửa và mình có chút hoảng hốt. Anh lái xe taxi gọi hộ cho bác chủ khách sạn. Phải nói là cái bác chủ khách sạn này siêu nhiệt tình luôn. Bạn hãy tưởng tượng là mới khoảng 5 giờ sáng nhưng đã đổi tiền này. Yes. Cho check in sớm này. Sau đấy lại đổi cho bọn mình sang một cái phòng có view siêu đẹp. Mà người ta đổi là bởi vì người ta quý thôi chứ cũng không có cái gì cả. Cuối cùng thì sau rất là nhiều thử thách thì mình đã vào trong khách sạn. Cái khách sạn này thì rất là hỗ trợ luôn. Cái bác chủ khách sạn, bác ấy ra mở cửa sớm mà không có một cái lời phàn nàn nào. Đổi tiền rất là nhanh, tỷ giá tốt và cho check in sớm trước cả 6-7 tiếng mà không hề mất thêm tiền. Bác ấy trêu rằng là hồi xưa bác ấy đi Thái, bác ấy check in sớm có 2-3 tiếng thôi mà người ta bắt bác ấy trả thêm 1.000 baht. Nói chung cũng cảm thấy rất là biết ơn. Phòng của mình khá ổn. So với cái phòng mà mình đã book thì sẽ không có máy sưởi, nhưng bù lại thì được cái quang cảnh như thế này. Ngay phía trước phòng mình có thể nhìn thấy được hồ Phê Hoa, hồ nổi tiếng nhất ở đây với mặt nước trong xanh. Ở đây cho mình cảm giác giống với cả là Sapa với không khí mát mẻ, những tòa nhà rất là đẹp. Sau lưng vào những ngày nắng đẹp thì có thể nhìn thấy được dãy Himalaya. Đường phố thì vẫn còn ánh đèn vì còn sớm quá mà. Giờ thì mình cần ngủ bù vì đã cạn năng lượng rồi. A few moments later. Bây giờ là 10 rưỡi, mặc dù đã cố gắng hẹn giờ từ 9 giờ nhưng mà thực sự là cái chuyến đi hôm qua quá mệt. Nên là tận bây giờ mình mới có thể đi ra được khách sạn để khám phá thành phố Pokhara này. Ban đầu bọn mình chỉ định ở đây tới tối mai thôi, nhưng mà quyết định là sẽ ở thêm một hôm nữa vì người ta nhiệt tình quá cơ mà. Và ở đây rất là thích. Khách sạn này ở trung tâm mà giá rất là rẻ nhá, chỉ tầm khoảng hơn 500.000 thôi. Nhiệt độ ngoài trời bây giờ là khoảng 19 độ.
cũng không lạnh lắm. Bây giờ thì mình sẽ tìm đường để đi ăn trưa. Việc tìm quán ăn trưa ở đây cũng rất là tiện. Bọn mình chọn được nhà hàng này cách 500 mét thôi. Nhà hàng có tên là Thakali Khana. Thakali là tên một dân tộc vùng núi ở Himalaya. Họ có ảnh hưởng mạnh đến ẩm thực của Nepal. Ở đây có khá là nhiều món. Mình sẽ chọn một cái món của người Nepal. Mình chọn là chicken kara set. Thì cái anh ở đây anh bảo là ngon nhưng mà nó hơi lạ với cả mọi người. Cơm nó sẽ hơi sần sật. Nên là mình sẽ ăn thử. Mình có bảo với anh ấy là mình không ăn cay lắm. Tất nhiên là mình cũng sẽ gọi một cái món đấy là cơm da gà để cho chắc chắn là sẽ ăn được. Đấy, thì tạm thời thế đã. Còn rất nhiều món lạ. Đây chính là một cái suất ăn chuẩn phổ biến của người Nepal là chicken kara set. Có thể coi đây là chuẩn mực cơm nhà của người Nepal. Phần ăn bày ra rất là bắt mắt với nhiều món nhỏ xung quanh một cái đĩa lớn. Bây giờ mình sẽ ăn thử cái ở dưới này. Đây là không biết là cái gì, mình sẽ tìm hiểu sau. Nhưng mà mình ăn thử ở dưới trước. Cái này giống hạt yến mạch. Ăn nó đúng hơi đậm cộm thật như kiểu anh chủ bảo. Nhưng mà cũng ăn được. Có thể do chắc mình là người ăn hơi tạp. Rồi, bây giờ tới cái này. Cái này thì nó hơi lộn cộm, ăn nó giòn ngon nhưng mà nó hơi lộn cộm thật. Nói chung hạt này là hạt đỗ. Tiếp theo nữa đây là cà ri. Còn này thì chắc là khoai tây. Mà ăn món thịt này của họ. Thịt này khá là ngon. Còn đây là trứng bình thường thôi. Nói chung là mọi người nói là khó ăn, mà mình là mình ăn được. Có lẽ cần trộn các cái món nhỏ xung quanh này với sốt thì sẽ dễ ăn hơn. Bọn mình chờ cho trời tắt nắng rồi mới đi tham quan. Một điểm mình rất là thích ở bên Nepal là đường phố ở đây có tiếng còi xe ít hơn rất nhiều so với bên Ấn Độ. Tưởng tượng là sau khi mà bị tra tấn một tuần ở bên Ấn ấy thì sang bên này mình cảm giác như là một thiên đường luôn. Tiện nhất là ngắm hồ Phewa. Hồ Phewa là linh hồn của Pokhara với mặt hồ yên ả như gương, phản chiếu dãy núi Annapurna khi mà trời quang. Mình hoàn toàn có thể thuê thuyền để đi trên mặt hồ. Tuy nhiên ý, thì hôm nay hơi trễ rồi nên là mình nghĩ là sẽ không tận dụng được thời gian ở trên hồ. Mình sẽ để dành cho cái ngày cuối sẽ dạo chơi trên hồ này. Trên đường đi dạo quanh Pokhara thì mình bắt gặp một cái điểm cấp nước sạch như thế này. Người dân ở đây mang những cái bình nước lớn ra để hứng nước về dùng. Mình vẫn còn nhớ là cái nước máy ở khách sạn ở New Delhi thì nó còn đục cơ. Và nãy giờ ấy, khi mà mình quan sát đường phố ở đây ấy, thì thấy là đường phố rất là sạch nhé. So sánh với Ấn Độ ấy, thì mình cảm thấy cuộc sống ở đây dễ thở vô cùng. Mặc dù là Đức Phật sinh ra ở Nepal, tuy nhiên hiện nay thì người dân không theo đạo Phật nhiều nhất, mà phần lớn người dân ở đây là theo đạo Hindu, tức là Ấn Độ giáo. Đúng là người dân theo đạo Hindu nhiều có khác. Khi đi thì mình thấy những cái gốc cây được bảo tồn rất là tốt, và đôi khi thì người ta thờ cúng như thế này. Không biết là người ta thờ thần cây hay là thờ thần rắn nữa. Một trong những điểm mà mình rất thích ở Pokhara là có vẻ người dân ở đây họ rất là quen với cả là khách du lịch. Chính bởi vì như vậy cho nên là khi mà mình giơ máy quay ra quay hay là mình đi vào một cái điểm như là đền chùa thì người dân họ không nhìn chằm chằm vào mình như là ở bên Ấn Độ. Ở bên Ấn Độ thì mình rất là sợ mỗi lần mà mình đưa cái máy quay ra. Có một điểm đến đặc biệt ở ngay gần khách sạn của mình, đó chính là thác Devi, một cái thác nước ngầm đổ xuống lòng đất. Mình hoàn toàn có thể đi bộ đến thác vì khoảng cách chỉ tầm khoảng hơn 2 km thôi.
Bây giờ cũng chiều chiều rồi và các bạn có thể nhìn thấy là mặt trời đang lặn trên các cái dãy núi siêu đẹp luôn. Cảm giác rất là lung linh. Ngày mai mình sẽ thuê xe máy để đi xa xa hơn, có thể là sẽ ngắm được những cái cảnh hoàng hôn cũng rực rỡ và lung linh hơn nữa. Không khí ở bên này rất là mát và dễ chịu, cho nên mặc dù đi bộ một đoạn đường cũng không ngắn, tuy nhiên thì mình không bị đổ quá nhiều mồ hôi và khó chịu như ở những nơi khác. Để đi được vào trong thác Devi, mình sẽ cần phải đi qua một cái khu chợ này. Excuse me, how much for a ticket? Giá vé là 150 rupee Nepal một người, tức là khoảng 30.000 tiền Việt. Bước vào bên trong ấy, các bạn có thể nhìn thấy một cái bản đồ chỉ các hướng khác nhau. Trong đấy có hướng đi thác Devi và tất nhiên là mình sẽ đi cái thác này trước rồi. Tiếng nước chảy ầm ầm vang trong lòng đá tạo ra một cái cảm giác kỳ bí và rất linh thiêng. Câu chuyện tên thác là bắt nguồn từ một tai nạn có thật. Một du khách Thụy Sĩ tên không hẳn là Devi đâu mà là Davi đã bị cuốn vào dòng nước ở nơi đây. Tuy nhiên thì người dân ở đây họ đọc không được chính xác cái tên ý, cho nên là thành ra chuyển thành là thác Devi. Lúc đầu thì mình còn tưởng là từ quỷ dữ ấy, nhưng mà không phải. Ngày nay thì người ta bảo vệ an toàn xung quanh thác rất là kỹ với các cái hàng rào chắn như thế này. Để quay được bên trong ấy thì mình cũng phải khá hy sinh khi mà giơ cái camera của mình rất là xa. Mùa này là mùa khô cho nên là không có nhiều nước lắm. Các bạn có thể nhìn thấy là dòng nước chảy khá là nhỏ. Mình nghĩ rằng là vào mùa mưa ấy thì nước nó sẽ rực rỡ hơn như thế này. Tuy nhiên nhìn thế này thôi cũng đã cảm thấy được cái độ nguy hiểm của cái thác nước này với khá nhiều những cái rãnh sâu. Ngoài tham quan thác Devi ra, mình hoàn toàn có thể tham quan thêm một điểm nữa ở gần đó, cũng thuộc trong cái khu này luôn, đấy chính là khu thử trang phục Nepal truyền thống. Nói là thử trang phục Nepal truyền thống, tuy nhiên thì nghĩa là như thế này đây, mình sẽ ướm đầu vào trong cái bức tượng như thế này để mình chụp lên. Nepal cũng là một cái quốc gia với một số dân tộc miền núi đặc trưng và họ có những cái trang phục rất là khác biệt. Với mình thì mình thấy rất là đẹp đấy. Nếu mà có một cái dịp nào đó mình sẽ thử các cái trang phục này, là trang phục thật đấy chứ không phải thử kiểu này. Ở đây cũng có tượng thờ Phật. Và mình thấy là có hai vợ chồng chú này đang cầu nguyện rất là thành tâm. Một cái địa điểm được gợi ý nữa không thể bỏ qua đó chính là động Gupteshwar. Chả biết mình đọc có đúng không. Cái động này thì sẽ nằm ngay gần đối diện bên đường với cả là cái thác Devi thôi. Đi bộ chỉ tầm khoảng 200 m thôi. Tuy nhiên ý, thì bây giờ là khoảng gần 5:30 rồi. Mình sợ rằng là khi mình đến ý, thì có thể là người ta đã đóng cửa. Cứ liều để đi vậy. Để đi vào bên trong thì lại phải đi qua một cái khu chợ. Khu chợ bên này thì lớn hơn khu chợ bên kia khá nhiều và cũng hơi vòng vèo. Tuy nhiên mình cũng có kinh nghiệm rồi là đi vào khu này thì cứ nhìn thấy dòng người ở phía nào đông đông mà đi vào ấy thì đấy chắc chắn là đường đi đến vào cửa chính. Và may quá người ta vẫn còn bán vé. Two ticket please. Two ticket please. Giá vé là 100 rupee, tức là khoảng 20.000 tiền Việt. Thank you sir. Vé ở đây không những rẻ hơn bên phía thác bên kia mà còn đẹp hơn nữa. Trên vé có mã QR code, các bạn sẽ cần quẹt vào đây để đi vào bên trong. Đây không những là một cái hang động mà còn là một đền thờ của đạo Hindu.
dọc đường xuống đến nơi ấy, thành là các cái vòng uốn khúc vòng vèo như thế này ấy, trông vừa đẹp mà lạ mắt nhé. Mình cũng chưa nhìn thấy cái công trình nào mà có kiến trúc kiểu như thế này. Vì cũng là một ngôi đền cho nên dọc đường có thể thấy rất là nhiều tượng các vị thần Hindu. Tới khu vực này là mình không còn được phép quay phim hay chụp ảnh nữa rồi. Tuy nhiên thì bên trong rất là ẩm và hơi nước bám cả vào cái mắt kính của mình luôn, nên là mình nghĩ có quay thì nó cũng sẽ mờ ảo thôi. Động khá là sâu và là nơi thờ thần Shiva. Thần Shiva cũng là một trong 3 vị thần tối cao. Bây giờ thì mình sẽ quay lên. Ngay phía trên là một bức tượng thần Vishnu đang nghỉ ngơi trên lưng rắn thần Sesha giữa biển giữa vũ trụ. Người theo đạo Hindu tin rằng vũ trụ được tạo ra bởi thần Brahma, được bảo hộ bởi thần Vishnu và cuối cùng là quay về hư vô dưới sự giải thể của thần Shiva. Dù cả 3 thần đều quan trọng nhưng trong đời sống tâm linh thì người ta hay cầu nguyện thần Vishnu và thần Shiva nhiều hơn. Trên đường đi về mình thấy có rất là nhiều cửa hàng bán hoa quả ép nhá, nên là quyết định vào mua. Nói thật là suốt cả một tuần ở Ấn Độ mình cũng không ăn rau mấy, cho nên chắc chắn là cần bổ sung chất xơ. Có nhiều loại nhưng mà mình gọi sinh tố lựu. Ly lớn là 230 rupee, còn mang về thì sẽ mất thêm 10 rupee nữa. Cho nên tổng cộng là 240 rupee, tức là khoảng 48.000. Tính ra là rất rẻ và ngon bởi vì các bạn thấy là gần như là nước nguyên chất ấy. Giờ thì mình sẽ đi về ăn tối thôi vì cũng đói rồi ấy. Cửa hàng này có tên là The Kebab King. Lúc mình đến thì nhà hàng khá là vắng. Món ăn rất đa dạng. Có thể thấy là ở đây có những cái món của Nepal tất nhiên rồi. Rồi có cả món của Ấn Độ này, món Tây Tạng này, có cả món Trung Quốc nữa. Mình chọn một chicken momo 240 này và một cơm rang trứng 220. Lưu ý là mọi đồ đây các bạn nên gọi phải nói rõ là ăn cay không cay, bởi vì nếu không thì sẽ khá là cay ấy. Đây có masala tea. Đây chính là món momo với là gà. Một món ăn rất là đặc trưng của người Nepal nhưng có nguồn gốc từ Tây Tạng. Có nhiều món momo lắm nhưng mà hôm nay thì mình gọi momo hấp thôi. Đây, mình có gọi thêm là trà masala. Các bạn nào mà ăn các món của Ấn thì đều có masala cả. Ở đây là trà masala. Khá là ngon nhé. Vậy là mình đã về đến khách sạn. Sau một ngày ở đây thì mình cảm thấy rất thoải mái. Pokhara yên bình và thư thái, xứng đáng là một cái nơi nghỉ dưỡng phục hồi năng lượng. Nếu các bạn yêu thích hành trình của mình thì đừng quên subscribe kênh, vì trong những video tới mình sẽ còn đưa các bạn đi xa hơn vào vùng núi Himalaya siêu đẹp. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé.